Bakhmut, một thành phố chiến lược với địa hình đồi núi xung quanh, đã trở thành một pháo đài của Ukraine trước các đợt tấn công dồn dập của Nga. Giao tranh dữ dội giữa hai bên khiến nhiều người lo ngại thành trì này sẽ sụp đổ. Giữa lúc ấy, nhóm lính đánh thuê Nga tuyên bố kiểm soát ngôi làng cách chiến địa Bakhmut 3 km. Theo anh, Nga có thể đã thay đổi cách tiếp cận đối với xung đột Nga-Ukraine. Mỹ công bố thêm khoản viện trợ 2 tỷ đô la cho Ukraine. NATO nêu cuộc chiến mà Nga đang thắng thế trước Ukraine. Tình báo Ukraine chỉ ra điều khiến Nga thay đổi chiến thuật tấn công. Ở diễn biến khác, Ấn Độ kêu gọi G20 tránh đề cập xung đột Ukraine, tập trung vào đối tượng dễ tổn thương nhất. Mỹ nói Ấn Độ và Nam Phi đang dần rời xa Nga. Indonesia thắt chặt an ninh ở Papua sau bạo loạn khiến 9 người thiệt mạng. Theo Wall Street Journal, Mỹ sắp có hành động đặc biệt ở đảo Đài Loan. Và một số thông tin quan trọng khác. Vì sao ChatGPT trở thành đề tài tranh luận sôi nổi giữa các nhà giáo dục Singapore? NASA phóng tàu vũ trụ Soyuz không người lái lên ISS, giải cứu 3 phi hành gia bị mắc kẹt. Campuchia có ca tử vong vì cúm H5N1, phát hiện thêm nhiều ca nhiễm mới. Tất cả sẽ gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang quay trở lại với chương trình tin quốc tế phát sóng ngày 25 tháng 2. Thưa quý vị, trong thời gian qua, Nga và Ukraine giao tranh rất quyết liệt. Đặc biệt, Bakhmut là một trong các chiến địa chứng kiến những đợt tấn công dồn dập. Mới đây thì Reuters đưa tin, nhóm lính đánh thuê Wagner của Nga đã kiểm soát hoàn toàn ngôi làng Berkivka, một ngôi làng cách Bakhmut không xa. Thông báo được ông trùm Wagner Yevgeny Prigozhin thông báo vào ngày 24 tháng 2. Ông Yevgeny Prigozhin viết trong bài đăng trên mạng xã hội: Berkivka hoàn toàn nằm dưới sự kiểm soát của chúng tôi. Các đơn vị Wagner kiểm soát hoàn toàn Berkivka. Berkivka cách ngoại ô Bakhmut khoảng 3 km về phía tây bắc, một thành phố tiền tuyến từng chứng kiến giao tranh ác liệt. Bakhmut là khu vực do chính quyền Kiev kiểm soát ở Donetsk, nằm ở phía bắc thành phố lớn Golovka. Đây là một trung tâm vận chuyển quan trọng cung cấp hậu cần cho các lực lượng Ukraine ở Donbass. Trước đó, Tổng thống Volodymyr Zelensky cho biết tình hình quân sự ở miền nam Ukraine khá nguy hiểm ở một số nơi, trong khi điều kiện kháng cự ở miền đông đang rất khó khăn. Ở phía đông, các nỗ lực kháng cự diễn ra rất khó khăn và đau đớn, nhưng chúng tôi đang làm mọi thứ. Tổng thống nói, ám chỉ các cuộc tấn công liên tục của lực lượng Nga vào khu vực Donetsk và Luhansk. Nói về chiến thuật của Nga, đài Sky News ngày 24 tháng 2 trích bản cập nhật của Bộ Quốc phòng Anh cho biết Nga có khả năng đã thay đổi cách tiếp cận đối với xung đột Nga-Ukraine một lần nữa và hiện đang tập trung vào việc làm suy yếu quân đội của Kiev. Cụ thể thế nào? Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình. Trong bản cập nhật tình báo mới nhất, Bộ Quốc phòng Anh nhận định chiến dịch của Nga đã chuyển trọng tâm khỏi việc chiếm giữ lãnh thổ mới. Giới lãnh đạo Nga có khả năng theo đuổi một chiến dịch dài hạn, trong đó họ cho rằng lợi thế về nhân lực và tài nguyên của Nga cuối cùng sẽ khiến Ukraine kiệt sức. Báo cáo của Bộ Quốc phòng Anh nói thêm, nói về một năm diễn ra xung đột, Bộ này cho rằng Moscow đã nhận ra họ không đạt được mục tiêu giành lại toàn bộ Ukraine vào tháng 4. Kết quả là Tổng thống Vladimir Putin đã tập trung vào việc mở rộng và chính thức hóa quyền kiểm soát đối với vùng Donbass, miền đông Ukraine và miền nam nước này. Hiện phía Nga chưa bình luận về nhận định trên của Bộ Quốc phòng Anh. Về phía Ukraine, nước này vẫn quyết tâm chống trả lực lượng của Nga. Theo đài Sky News ngày 24 tháng 2, Tổng thống Ukraine đã cam kết sẽ quyết giành chiến thắng vào năm 2023 khi ông cùng nhiều người dân Ukraine đánh dấu một năm diễn ra chiến dịch quân sự của Nga. Khi bình minh đánh thức ngày mới, Tổng thống Volodymyr Zelensky đã đăng trên Twitter rằng Ukraine đã chứng minh là bất khả chiến bại trong một năm đau đớn buồn bã, một năm của niềm tin và đoàn kết. Chúng tôi biết rằng năm 2023 sẽ là năm chiến thắng của chúng tôi, Sky News trích lời dòng tweet cho biết. Trong một video khác được công bố với truyền thông có tiêu đề một năm bất khả chiến bại, nhà lãnh đạo 45 tuổi ngồi vào bàn và nhớ lại cách ông nói chuyện với người dân Ukraine một năm trước. Ngày này một năm trước, từ chính địa điểm này vào khoảng 7 giờ sáng, tôi đã nói với người dân Ukraine với một tuyên bố ngắn gọn, chỉ kéo dài 67 giây. Chúng ta đã sẵn sàng cho bất cứ điều gì. Chúng tôi sẽ đánh bại mọi kẻ thù. Đó là cách ngày 24 tháng 2 năm 2022 bắt đầu. Đó là ngày dài nhất trong cuộc đời chúng tôi, một trong những ngày khó khăn nhất trong lịch sử chúng tôi. Chúng tôi đã tỉnh giấc sớm và không có ngày nào được yên giấc kể từ đó, nhà lãnh đạo Ukraine phát biểu.
Mỹ là một trong các nước đi tiên phong trong việc hỗ trợ Ukraine khi xung đột cán mốc 1 năm, nỗ lực này vẫn chưa xoay chuyển. Đài CNN ngày 24 tháng 2 dẫn lời Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan cho biết thêm Mỹ sẽ cung cấp cho Ukraine thêm 2 tỷ đô la Mỹ hỗ trợ an ninh. Ông Sullivan cho biết hai nhà lãnh đạo Mỹ-Ukraine đã có những đối thoại sâu sắc về việc cung cấp cho Ukraine vũ khí và công cụ cần thiết để chống lại Nga. Chúng tôi sẽ tiếp tục xem xét những gì cần thiết và đảm bảo rằng Ukraine có đủ công cụ để thành công trên chiến trường. Vị quan chức Mỹ nói thêm. Theo ông, trong chuyến thăm bất ngờ tới Ukraine, Tổng thống Biden đã mang theo thông báo bổ sung thêm pháo, đạn dược, hệ thống pháo phản lực HIMARS. Giới chức Ukraine và Nga chưa bình luận về thông báo trên. Mỹ đã viện trợ quân sự, kinh tế và nhân đạo cho Ukraine với tổng trị giá hơn 110 tỷ đô la, trong đó gần 30 tỷ đô la dành cho vũ khí và đào tạo binh sĩ. Tuy nhiên, Nga cáo buộc Mỹ và phương Tây làm gia tăng nguy cơ xung đột trực tiếp khi tăng cường cung cấp vũ khí cho Ukraine. Ngoài thông báo trên, Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan cho rằng tiêm kích F-16 mà Ukraine yêu cầu viện trợ không phải là khả năng quan trọng chính cho nhu cầu hiện tại của Ukraine, mà là phản công chống lại lực lượng Nga. F-16 không phải là vấn đề bàn đến cho cuộc chiến ngắn hạn. F-16 là thứ bàn đến cho việc bảo vệ Ukraine về lâu dài. Đó là câu chuyện giữa Tổng thống Biden và Tổng thống Zelensky. Đài CNN dẫn lời ông Sullivan cho hay. Tổng thống Biden đang đối mặt áp lực lớn hơn với cân nhắc gửi tiêm kích cho Kiev. Nhiều ý kiến cho rằng loại tiêm kích hiện đại này sẽ giúp Ukraine có lợi thế chiến đấu so với lực lượng Nga. Tuy vậy, Mỹ đang tỏ ra thận trọng, không muốn gia tăng kích động Nga và cũng lo ngại vấn đề huấn luyện và hậu cần vốn rất phức tạp nếu gửi F-16. Khi xung đột ở Ukraine trở thành một cuộc chiến tiêu hao, Tổng thư ký NATO ông Jens Stoltenberg cảnh báo rằng phương Tây không nên đánh giá thấp lợi thế hỏa lực của Nga. Ông cho rằng hiện Nga đang chiến thắng trong cuộc đua về đạn dược, nhận định được đăng tải trên trang RT vào ngày 23 tháng 2. Phát biểu với đài CNN tại Hội nghị An ninh Munich vào tuần trước, ông Stoltenberg nói rằng cho đến nay Nga đã có thể mang nhiều đạn dược và nhân lực đến tiền tuyến hơn Ukraine. Ông nói lượng tiêu thụ đạn dược của Ukraine cao gấp nhiều lần năng lực sản xuất của tất cả thành viên NATO và nói thêm rằng phải ngăn chặn tình hình này tiếp diễn. Ông thừa nhận với đài CNN cho đến nay kho dự trữ của chúng tôi đã cạn kiệt. Đến một lúc nào đó chúng tôi cần sản xuất thêm đạn dược. Theo RT, mặc dù Ukraine nhận được vũ khí trị giá hàng chục tỷ đô la của phương Tây, bao gồm gần 1,5 triệu quả đạn pháo từ Mỹ, nhưng Nga vẫn nắm giữ lợi thế về hỏa lực kể từ khi bắt đầu chiến dịch quân sự vào tháng 2 năm ngoái. Phía Ukraine hiện đang bắn từ 5.000 đến 6.000 quả đạn pháo mỗi ngày, theo hầu hết các đánh giá của phương Tây, trong khi ước tính về hỏa lực của Nga rất khác nhau, từ 5.000 đến 60.000 quả đạn mỗi ngày. Người đứng đầu NATO đã nhiều lần kêu gọi các thành viên NATO tăng cường sản xuất đạn dược để thu hẹp khoảng cách. Nhà ngoại giao hàng đầu của EU, Josep Borrell, cho biết hôm Chủ nhật rằng những người ủng hộ Ukraine cần giải quyết tình trạng thiếu đạn dược trong vòng vài tuần nếu Kiev muốn có bất kỳ cơ hội thành công nào trên chiến trường. Kể từ mùa thu năm ngoái, cuộc xung đột ở Ukraine đã chuyển thành một cuộc chiến tiêu hao, ông Stoltenberg nói, đồng thời nói thêm rằng một cuộc chiến tiêu hao là một cuộc chiến về hậu cần. Trong khi ông Stoltenberg rõ ràng về sự cần thiết của NATO để tăng cường sản xuất vũ khí, ông mơ hồ về việc liên minh do Mỹ lãnh đạo muốn cuộc xung đột kết thúc như thế nào. Ông nói với đài CNN rằng không ai biết cuộc chiến này sẽ kết thúc như thế nào và khi nào nó chấm dứt. Theo ông, xung đột có thể sẽ được giải quyết tại bàn đàm phán. Mặt khác, tình báo Ukraine gần đây đã chỉ ra điều khiến Nga thay đổi chiến thuật tấn công. Theo Thiếu tướng Kirilo Budanov, giám đốc cơ quan tình báo quốc phòng của Ukraine, kho đạn pháo của Nga hiện chỉ còn khoảng 30% so với thời điểm trước xung đột. Đồng thời thì Nga cũng cạn kiệt tên lửa và chỉ còn có thể sản xuất tối đa 40 tên lửa hành trình mỗi tháng, nhận định được công bố trên trang Defense Express. Theo ông Budanov, Nga đang ồ ạt sản xuất đạn pháo do cạn kiệt nguồn dự trữ. Tốc độ sản xuất của họ thấp hơn nhiều so với tốc độ sử dụng trên chiến trường. Họ không thể nào mở rộng quy mô sản xuất để đáp ứng điều kiện của xung đột. Nga không phải là Liên Xô, họ hiểu điều đó. Người đứng đầu cơ quan tình báo quốc phòng Ukraine nhấn mạnh. Ông cho biết có một lô thử nghiệm 2.000 viên đạn pháo từ Iran, nhưng nó chẳng là gì so với số lượng đạn mà Nga sử dụng hàng ngày. Lực lượng vũ trang Ukraine đã phóng 5.000 đến 6.000 viên đạn mỗi ngày, trong khi Nga đã sử dụng 60.000 viên tính đến mùa hè năm 2022. Mức độ hỏa lực của pháo binh Nga đã giảm 75% ở một số khu vực vào tháng 1 năm 2023. Theo Defense Express, tình hình cũng không khá hơn với kho tên lửa của Nga. Việc sản xuất cũng không thể theo kịp với tốc độ sử dụng chúng. Họ sản xuất 20 đến 22 tên lửa hành trình Kalib mỗi tháng, 15 hoặc 20 tên lửa hành trình KH-101. Đó là lý do vì sao cường độ tấn công bằng tên lửa giảm, Thiếu tướng Kirilo Budanov nói. Hiện phía Nga chưa bình luận về những thông tin trên.
Sau khi xung đột nổ ra Ukraine, mối quan hệ giữa châu Âu và Nga liên tục gặp trắc trở. Đáng chú ý, phát biểu trước Hội đồng Bảo an ngày 23 tháng 2, Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc ông Vasily Nebenzia cho rằng mối quan hệ giữa Liên minh châu Âu và Nga thực tế đã không còn tồn tại. Theo đài RT, trong bài phát biểu hồi tháng 6 năm ngoái, ông Nebenzia cho biết đã không còn đáy khi nói đến quan hệ với Bruxelles. Đến ngày 23 tháng 2 năm 2023, ông nhắc lại rằng hóa ra vẫn còn một vực thẳm bên dưới. Nó nuốt chửng không chỉ mối quan hệ của chúng ta, về cơ bản không còn tồn tại, mà còn cả chính EU. Một năm sau khi cắt đứt hoàn toàn quan hệ với Nga, tăng trưởng GDP của EU gần như bằng không. Đồng thời, tỷ lệ lạm phát kỷ lục lên đến 2 con số. Trong khi họ vui mừng vì thoát khỏi cây kim khí đốt của Nga, thì EU lại dính vào loại thuốc có hại, đó là khí đốt tự nhiên hóa lỏng đắt tiền của Mỹ. Nhà ngoại giao Nga nói thêm. Ông Nebenzia lập luận rằng chưa bao giờ trong lịch sử châu Âu lục địa này lại phụ thuộc vào Mỹ như vậy. Ông đồng thời chỉ ra vụ nổ đường ống dẫn Nord Stream vào năm ngoái. Ông nói mọi thứ đã tiến triển đến mức Bruxelles âm thầm làm ngơ việc đồng minh thân cận nhất đã cho nổ tung đường ống dẫn khí đốt, vốn được các nhà đầu tư châu Âu chi tiền xây dựng. Các đường ống chạy dưới biển Baltic được xây dựng để cung cấp khí đốt tự nhiên của Nga cho lục địa này thông qua Đức. Đan Mạch, Thụy Điển và Đức đã từ chối yêu cầu của Nga về việc cung cấp thông tin điều tra về vụ nổ. Thưa quý vị, Bộ Ngoại giao Trung Quốc ngày 24 tháng 2 cho biết nước này ủng hộ Nga, Ukraine hoán đổi tù binh và kêu gọi các bên tạo điều kiện thuận lợi cho tiến trình này. Thông điệp trên được Bắc Kinh đưa ra trong tài liệu đề xuất giải pháp chính trị cho cuộc khủng hoảng ở Ukraine. Cụ thể, TASS cho biết Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã nhấn mạnh Bắc Kinh sẵn sàng hỗ trợ quá trình hoán đổi tù binh giữa Nga và Ukraine, đồng thời kêu gọi tất cả các bên tạo điều kiện thuận lợi hơn cho nỗ lực này. Phía Trung Quốc cũng lưu ý điều quan trọng là đảm bảo an toàn cho thường dân và tù nhân chiến tranh. Tài liệu đề xuất giải pháp chính trị của Trung Quốc cũng kêu gọi các bên nên tuân thủ luật nhân đạo quốc tế, tránh các cuộc tấn công thường dân và cơ sở dân sự, chú trọng bảo vệ phụ nữ và trẻ em, cũng như các quyền cơ bản của tù nhân chiến tranh. Mặt khác, Trung Quốc cũng kêu gọi phản đối mọi hành vi dùng khủng hoảng Ukraine để vũ khí hóa và chính trị hóa nền kinh tế toàn cầu. Sự ổn định của chuỗi cung ứng và phân phối toàn cầu phải được đảm bảo. Tất cả các bên nên bảo vệ nền kinh tế toàn cầu và phản đối mọi nỗ lực chính trị hóa, công cụ hóa và vũ khí hóa lĩnh vực này, tài liệu nêu rõ. Tài liệu cũng kêu gọi các nước chung tay nỗ lực giảm thiểu khủng hoảng ở Ukraine cũng như những ảnh hưởng của sự kiện này đối với sự hợp tác toàn cầu trong các lĩnh vực năng lượng, tài chính, thương mại, thực phẩm và giao thông. Trung Quốc cũng phản đối bất kỳ lệnh trừng phạt đơn phương nào đối với cuộc khủng hoảng ở Ukraine mà không thông qua quyết định của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Hôm 24 tháng 2, khi khai mạc cuộc họp G20, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đã kêu gọi các nhà lãnh đạo tài chính toàn cầu tập trung vào vấn đề liên quan đến những công dân dễ tổn thương nhất thế giới. Sự kiện xảy ra vào đúng dịp tròn một năm xung đột ở Ukraine nổ ra. Trong bài phát biểu trước Bộ trưởng Tài chính và Thống đốc Ngân hàng Trung ương các nước thành viên G20, Thủ tướng Ấn Độ không trực tiếp đề cập đến cuộc chiến ở Đông Âu, mặc dù sự kiện này tác động sâu sắc đến nội dung thảo luận trong cuộc họp kéo dài 2 ngày của nhóm. Ông Modi cho biết, đại dịch COVID-19 và căng thẳng địa chính trị gia tăng ở các khu vực khác nhau trên thế giới đã khiến một số quốc gia đối diện với núi nợ nần, làm gián đoạn chuỗi cung ứng toàn cầu, đe dọa an ninh lương thực và năng lượng. Nhà lãnh đạo Ấn Độ nhấn mạnh, tôi mong rằng các cuộc thảo luận của G20 sẽ tập trung vào những công dân dễ bị tổn thương nhất trên thế giới. Vị Thủ tướng cũng lưu ý mục tiêu đưa nền kinh tế dần ổn định và tăng trưởng trở lại. Bộ trưởng Tài chính Pháp Bruno Le Maire nói với Reuters rằng các nhà lãnh đạo tài chính G20 phải lên án hành động gây hấn của Nga đối với Ukraine. Châu Âu đang nghiên cứu các đòn trừng phạt mới áp lên Moscow. Hôm 23 tháng 2, Bộ trưởng Tài chính Hoa Kỳ Janet Yellen và các bộ trưởng G7 đã kêu gọi quốc tế viện trợ tài chính cho Ukraine nhiều hơn, đồng thời cam kết duy trì các biện pháp trừng phạt cứng rắn đối với Nga. Bộ trưởng Tài chính Nhật Bản Shunichi Suzuki phát biểu trước báo giới rằng nhóm 7 nền kinh tế sẽ giám sát chặt chẽ và hiệu quả các biện pháp trừng phạt lên Nga, đồng thời hành động thêm khi cần thiết. Bộ trưởng Tài chính Đức Christian Lindner nói rằng phải duy trì áp lực cao lên Nga để cô lập hoàn toàn nền kinh tế của nước này. Trái lại, các quan chức G20 lưu ý với Reuters rằng Ấn Độ, nước đang giữ chức Chủ tịch G20 hiện tại, không muốn khối thảo luận về các biện pháp trừng phạt bổ sung đối với Nga và cũng muốn các bên tránh sử dụng từ chiến tranh khi mô tả cuộc xung đột ở Đông Âu. Thời gian qua, New Delhi đã duy trì trung lập về cuộc chiến giữa Nga và Ukraine. Nước này cũng tăng cường mua dầu giá rẻ của Nga, bất chấp phương Tây không hài lòng. Bộ trưởng Tài chính Hoa Kỳ Janet Yellen hy vọng thông qua cuộc họp G7 sẽ đưa ra thông điệp lên án mạnh mẽ chiến dịch quân sự của Nga, cũng như thiệt hại mà sự kiện này gây ra đối với Ukraine và nền kinh tế toàn cầu.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken hôm 23 tháng 2 đã đưa ra đánh giá đáng chú ý rằng các quốc gia không cùng phương Tây lên án chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine như Ấn Độ và Nam Phi có lẽ đang dần dần rời xa Moscow. Ông lưu ý quá trình này diễn tiến chậm chứ không bộc phát. Trong cuộc phỏng vấn với The Atlantic hôm 23 tháng 2, ông Blinken nói, nhiều quốc gia đã xây dựng quan hệ kéo dài hàng thập kỷ với Liên Xô trước đây và Nga hiện tại. Giờ đây họ đang đối mặt với áp lực ngừng qua lại với Nga ngay lập tức. Tuy nhiên, trên thực tế, quá trình này mất nhiều thời gian, diễn ra một cách từ từ, chứ không thể nhanh chóng như bật công tắc đèn. Sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự, phương Tây đã tạo áp lực để Ấn Độ ngừng giao du với Nga. Tuy nhiên, cho đến nay, New Delhi vẫn chống lại sức ép đó do quan hệ lâu dài đang có với Nga. Đồng thời nước này cũng muốn hợp tác thương mại với Moscow để phát triển kinh tế, nhất là lợi ích từ nguồn dầu giá rẻ của Moscow. Nga là nhà cung cấp vũ khí lớn nhất của Ấn Độ kể từ thời Liên Xô. Tuy nhiên, trong những năm gần đây, Washington đã tìm cách lôi kéo New Delhi ra khỏi nhà cung cấp quân sự truyền thống của mình. Ấn Độ đang ráo riết hiện đại hóa dàn tiêm kích, chủ yếu mua từ thời Liên Xô để tăng cường sức mạnh không quân sau khi có nhiều lo ngại rằng Nga có thể chậm giao các đơn hàng quốc phòng cho Ấn Độ do phải tập trung duy trì cuộc xung đột ở Ukraine. Ông Blinken nói, trong nhiều thập kỷ, Ấn Độ chủ yếu xem Nga là nguồn cung thiết bị quân sự và hệ thống phòng thủ chính của họ. Tuy nhiên, quan sát diễn biến trên thế giới trong vài năm qua có thể thấy New Delhi không còn quá phụ thuộc vào Moscow và chuyển sang bắt tay với đối tác của chúng tôi và các nước khác. Nói về Nam Phi, Ngoại trưởng Mỹ Blinken cho biết ông hiểu lý do Nam Phi qua lại với Nga và tỏ ra lấy làm tiếc cho cách tiếp cận của Mỹ đối với chế độ phân biệt chủng tộc ở Nam Phi. Được biết, Đảng Đại hội Dân tộc Phi đã quản lý Nam Phi kể từ khi chế độ thiểu số da trắng kết thúc vào năm 1994. Đảng này có quan hệ chặt chẽ với Liên Xô cũ, đất nước đã đào tạo và hỗ trợ các nhà hoạt động chống phân biệt chủng tộc. Nelson Mandela, anh hùng chống phân biệt chủng tộc của Nam Phi qua đời năm 2013, từng bị nghi ngờ thậm chí nằm trong danh sách theo dõi thành phần cực đoan của Washington trong giai đoạn chiến tranh lạnh. Theo ông Blinken, đó là một câu chuyện dài trong lịch sử, nên việc Nam Phi rời xa Nga cũng khó xảy ra một sớm một chiều. Chuyển sang một số tin tức đáng quan tâm khác, một quan chức Indonesia chia sẻ với Reuters hôm 24 tháng 2 rằng lực lượng an ninh nước này đã thắt chặt an ninh tại thị trấn Wamena thuộc vùng cực đông của Papua sau vụ bạo động khiến cho 9 người thiệt mạng. Cảnh sát cho biết bạo loạn đã xảy ra hôm 23 tháng 2, hơn 200 nhân viên an ninh bao gồm cảnh sát và quân đội đã được triển khai ứng phó tình hình. Phát ngôn viên tỉnh Papua Ignatius Bandi Adi Prabowo cho biết tình hình trong khu vực vẫn căng thẳng nhưng không còn bạo lực. Được biết bạo loạn xảy ra do người dân địa phương tức giận sau tin đồn một bé gái bị bắt cóc. Họ ném đá vào đồn cảnh sát Wamena, nơi được cho là đang giam giữ nghi phạm. Cảnh sát đã nhờ cha mẹ đứa bé xác nhận rằng bé vẫn an toàn. Tuy nhiên nỗ lực này cũng không thể chấm dứt được bạo loạn. Nhiều tòa nhà trong khu vực đã bị đốt cháy. Ông Prabowo cho biết lực lượng an ninh phải nổ súng chống trả khiến 9 người thiệt mạng và 14 người khác bị thương. Căng thẳng đã tăng cao ở Papua, khu vực nghèo và kém phát triển nhất Indonesia. Đây cũng là địa bàn hoạt động của nhóm phiến quân ly khai đã bắt phi công New Zealand. Quân đội Indonesia tuyên bố chuẩn bị tiến hành chiến dịch thực thi pháp luật như phương sách cuối cùng để giải thoát phi công nếu các cuộc đàm phán thả người không hiệu quả. Được biết, phe ly khai đã đấu tranh đòi độc lập từ khi Papua nằm dưới sự quản lý của Indonesia sau một cuộc trưng cầu dân ý gây tranh cãi do Liên Hợp Quốc hậu thuẫn vào năm 1969. Theo đài NHK, ngày 24 tháng 2, một tờ báo lớn của Mỹ cho biết là Washington có kế hoạch tăng cường đáng kể sự hiện diện của quân đội tại đảo Đài Loan, mục tiêu nhằm gia tăng huấn luyện cho các lực lượng địa phương. Một bài báo trên tờ Wall Street Journal ngày 23 tháng 2 dẫn lời các quan chức Mỹ cho biết nước này có kế hoạch triển khai từ 100 đến 200 quân tới Đài Loan trong những tháng tới. Khoảng 30 binh sĩ đã được gửi đến hòn đảo một năm trước. Theo bài báo, kế hoạch trên sẽ đánh dấu việc triển khai lực lượng lớn nhất trong nhiều thập kỷ của Mỹ tại Đài Loan. Tờ báo dẫn lời các quan chức cho biết các binh sĩ sẽ được giao nhiệm vụ huấn luyện lực lượng Đài Loan về các hệ thống vũ khí của Mỹ và sẽ tiến hành tập trận để đối phó với viễn cảnh bị tấn công. Bài báo cũng dẫn lời các nguồn thạo tin nói rằng lực lượng vệ binh quốc gia Michigan đang huấn luyện cho đội quân Đài Loan. Theo giới phân tích, kế hoạch tăng cường sự can dự của Mỹ với Đài Loan có thể gây ra phản ứng mạnh mẽ từ Trung Quốc. Thưa quý vị, ChatGPT, một chatbot do OpenAI phát triển và ra mắt vào tháng 11 năm 2022, đã trở thành một trong những thuật ngữ được tìm kiếm nhiều nhất trong thời gian gần đây. Công cụ chatbot có thể viết luận, làm thơ và kể chuyện, thậm chí là viết code máy tính chỉ trong vài giây. Công cụ còn có thể tham gia trò chuyện, tranh luận, đưa ra những câu trả lời rõ ràng giống như con người. Theo Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc, các nhà giáo dục Singapore đang tranh luận về việc liệu ChatGPT có thể hỗ trợ sinh viên, học sinh học tốt hơn hay đang tạo điều kiện cho những hành vi không hay.
Theo Richard Whitlock, giáo viên lịch sử tại trường quốc tế Eton House Orchard, công cụ có thể khiến học sinh sinh viên chủ quan, không tự mình làm bài tập về nhà. Thay vì dành 3 giờ làm bài tập, họ có thể sẽ chỉ dành 30 giây khi sử dụng công cụ. Để giải quyết vấn đề này, Whitlock tin rằng giáo viên cần thiết kế lại phương pháp và giúp các lớp học thiên về quá trình học tập hơn là sản phẩm cuối cùng. Giáo sư giáo dục Lloyd Kidd cũng có cùng quan điểm. Trên thực tế, anh ấy coi ChatGPT là một công nghệ quan trọng, có thể thay đổi nền giáo dục, giống như Covid-19 đã buộc mọi người chuyển sang học trực tuyến. Vì vậy, thay vì tạo các bài tập mà học sinh phải viết từ đầu đến cuối, bạn nên giao các bài tập mà học sinh cần sử dụng ChatGPT làm công cụ để cung cấp các ý kiến, phê bình và quan điểm riêng. Giáo sư Lloyd Kidd từ Viện Giáo dục Quốc gia thuộc Đại học Công nghệ Nanyang, NTU cho biết, Jonathan Sim, giảng viên Đại học Quốc gia Singapore, NUS, tin rằng học sinh sinh viên cần học cách học hỏi thêm nhiều điều cùng với ChatGPT. Trong một bài tập, sinh viên của giảng viên này phải xem ChatGPT như một thành viên của nhóm và đưa ra những câu hỏi sâu. Theo ông, điều này giúp các cuộc thảo luận hiệu quả hơn và sinh viên tự tin hơn khi sử dụng trí tuệ nhân tạo. Nếu chúng ta muốn các trường đại học hoạt động đúng mục đích phù hợp, chúng ta cần trang bị cho sinh viên những kỹ năng sử dụng AI và làm việc tốt hơn với AI, thậm chí là đi trước AI. Giảng viên Jonathan Sim nói thêm. Kể từ khi ra mắt công chúng vào tháng 11 năm ngoái, ChatGPT đã gây bão trong cộng đồng giáo dục. Các chuyên gia cho rằng vấn đề mấu chốt là học sinh, sinh viên phải tìm hiểu khả năng và hạn chế của những công nghệ này và kết hợp chúng trong hành trình học tập của mình. NASA ngày 24 tháng 2 đã phóng tàu vũ trụ Roscosmos-Soyuz không người lái từ sân bay vũ trụ Baikonur ở Kazakhstan tới ISS. Nhiệm vụ của Soyuz là giải cứu 3 phi hành gia đang mắc kẹt trên trạm vũ trụ quốc tế. Soyuz MS-23 sẽ tự động cập bến mô đun Post vào ngày thứ Bảy 25 tháng 2 và thay thế tàu vũ trụ Soyuz MS-22. Các nhà du hành vũ trụ người Nga Sergei Prokofiev và Dmitry Petelin và phi hành gia người Mỹ Francisco Rubio sắp chuẩn bị kết thúc nhiệm vụ vào tháng 3. 3 phi hành gia đã bay lên ISS bằng tàu Soyuz MS-22 của Nga. Tuy nhiên, con tàu bị rò rỉ chất làm mát trong sự cố tháng 12 năm ngoái, khiến các phi hành gia phải hủy chuyến đi bộ ngoài không gian. Cả NASA và Roscosmos đều tin rằng vụ rò rỉ là do một viên thiên thạch, một hạt nhỏ của đá vũ trụ va vào viên nang với vận tốc cao. Campuchia ngày 23 tháng 2 thông báo ca tử vong của một bé gái 11 tuổi sau khi em nhiễm cúm AH5N1, thường được gọi là cúm gia cầm. Bộ trưởng Bộ Y tế Mampunhang cho biết đây cũng là ca nhiễm chủng H5N1 ở người kể từ năm 2014 của quốc gia Đông Nam Á. Các nhân viên y tế sau đó đã tiến hành khử trùng khu nhà ở tỉnh Prevang, phía đông thủ đô Phnom Penh, nơi bé gái sinh sống. Quốc vụ Khanh Bộ Y tế Campuchia ngày 24 tháng 2 cho biết thêm 12 người khác ở Prevang được phát hiện nhiễm H5N1. Các mẫu bệnh phẩm của họ đã được đưa đến Phnom Penh để phân tích, kết quả sẽ được công bố sau đó trong ngày. Các cơ quan y tế Trung Quốc ngày 23 tháng 2 cho biết là dịch Covid-19 ở nước này về cơ bản đã kết thúc nhưng vẫn chưa chấm dứt hoàn toàn. Trung Quốc đã phát hiện 7 trường hợp nhập cảnh nhiễm biến thể XBB.1.5 có khả năng lây truyền cao kể từ ngày 8 tháng 1, theo hãng tin Reuters. Phát biểu tại một sự kiện, các quan chức Trung Quốc cho biết chiến thắng quyết định lớn của Trung Quốc đối với dịch Covid-19 đã để lại nhiều bài học cho các nước đông dân trong việc phòng ngừa và kiểm soát dịch bệnh. Hồi tuần trước, các nhà lãnh đạo hàng đầu của Trung Quốc đã tuyên bố chiến thắng quyết định đối với Covid-19, tuyên bố nước này có tỷ lệ tử vong thấp nhất thế giới. Tuy nhiên, các chuyên gia vẫn đặt câu hỏi về các dữ liệu do Trung Quốc đưa ra khi virus bùng phát khắp đất nước này. Theo Reuters, quốc gia châu Á cũng đã củng cố hệ thống chăm sóc y tế để đề phòng virus lây lan đến các vùng nông thôn. Các quan chức cho biết tại cuộc họp báo vào ngày 23 tháng 2, số giường chăm sóc đặc biệt đã tăng lên 404.000 từ 198.000. Giới chuyên gia và quan chức cũng đã theo dõi biến thể phụ XBB.1.5 của Omicron trong nhiều tháng. Vào ngày 4 tháng 1, dữ liệu cho thấy không có biến thể mới nào được tìm thấy ở Trung Quốc. Hôm 23 tháng 2, chính phủ Úc tuyên bố sẽ thúc đẩy thay đổi các quy định về hưu bổng theo hướng không để người nghỉ hưu tiếp cận sớm quỹ hưu trí và hạn chế giảm thuế với người có thu nhập cao. Reuters đưa tin, đầu tuần này, chính phủ lao động của Úc đã bắt đầu lấy ý kiến tham vấn về kế hoạch cải cách quỹ hưu trí với mục tiêu để quỹ lương hưu trị giá 2,3 nghìn tỷ đô la trở nên bền vững công bằng khi ngân sách liên bang ngày càng chịu nhiều áp lực. Trong bài phát biểu trước Hiệp hội Quản lý Quỹ hưu trí tự nguyện, trợ lý Bộ trưởng Ngân khố Úc Stephen Jones nói, chúng tôi cố gắng không thay đổi quỹ hưu trí quá nhiều nhưng có vài vấn đề cần giải quyết.
Số tiền ngân sách phải chi cho các dịch vụ như chăm sóc sức khỏe, chăm sóc người cao tuổi ngày càng lớn. Do đó, chính phủ cần điều chỉnh tất cả các yếu tố để ngân sách trở nên bền vững. Hạn chế tiếp cận sớm quỹ hưu trí là giải pháp cơ bản để tăng quy mô quỹ hưu trí, góp phần củng cố ngân sách. Ông Stephen Jones cho biết, theo số liệu của chính phủ Úc, thâm hụt ngân sách hàng năm dự kiến khoảng 50 tỷ đô la Úc trong năm 2025-2026. Bên cạnh đó, nợ công sẽ tăng lên hơn 1,1 nghìn tỷ đô la Úc, tương đương 43% tổng sản phẩm quốc nội. Bộ trưởng Ngân khố Úc Jim Chalmers ước tính, vào năm 2050, các khoản miễn thuế trên quỹ hưu trí sẽ khiến ngân sách tốn kém hơn so với trợ cấp hưu trí. Hiện tại chưa đến 1% tài khoản hưu bổng cá nhân có số dư trên 3 triệu đô la Úc. Nhiều người trong số này được giảm thuế khi bình quân số dư của họ là 5,8 triệu đô la Úc. Ông Chalmers cho biết thêm. Theo Reuters, Đảng Tự do đối lập cho biết họ sẽ phản đối bất kỳ động thái nào của chính phủ nhằm điều chỉnh các quy định về hưu bổng. Lãnh đạo phe đối lập Angus Taylor nói với Sky News rằng tiền tiết kiệm quốc gia không phải là một con heo đất để chính phủ đánh thuế và chi tiêu. Trong khi đó, người đứng đầu quỹ hưu trí lớn nhất của Úc, Australian Super, hồi tháng 11 đã cảnh báo sẽ lên tiếng phản đối khi chính sách của chính phủ luôn có mục tiêu tận dụng quỹ tiết kiệm hưu trí. Một thông tin kinh tế, thưa quý vị, giáo sư Kazuo Ueda, người được chính phủ Nhật Bản đề cử làm thống đốc Ngân hàng Trung ương Nhật Bản BOJ, ngày 24 tháng 2 cho biết việc duy trì chính sách tiền tệ lỏng là phù hợp. Nguyên nhân vì lạm phát vẫn chưa đạt được mục tiêu 2% của Ngân hàng Trung ương một cách ổn định. Xu hướng lạm phát của Nhật Bản có thể sẽ tăng dần, nhưng sẽ mất một thời gian để lạm phát đạt được mục tiêu 2% của BOJ một cách bền vững và ổn định, ông Ueda nói trong phiên điều trần ngày 24 tháng 2. Theo giáo sư Ueda, nếu xu hướng lạm phát tăng cao đáng kể và đạt được mục tiêu 2% bền vững của BOJ, thì Ngân hàng Trung ương phải xem xét bình thường hóa chính sách tiền tệ. Ông Ueda cho biết nếu BOJ loại bỏ dần các biện pháp kích thích, họ sẽ tăng lãi suất đối với dự trữ của các tổ chức tài chính gửi cho Ngân hàng Trung ương thay vì bán trái phiếu. Ông Ueda, 71 tuổi, đã từng giữ chức Ủy viên Hội đồng Chính sách BOJ từ năm 1998 đến năm 2005, thời điểm Nhật Bản đang phải vật lộn với lạm phát. Nếu được bổ nhiệm, ông sẽ là thống đốc BOJ đầu tiên xuất thân từ giới học thuật trong thời hậu chiến ở Nhật Bản. Chương trình tin quốc tế đến đây kết thúc. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.